Con ba khó ngủ rồi à? Mẹ mệt, mẹ không được khỏe, miệng hơi khô, muốn uống tí nước. Có ai đi lấy hộ mẹ không ta? Ấy da, Chuyên chuyên ngoan quá. Ôi ôi, nặng, nặng lắm đúng không? Ôi giỏi quá, rồi đi lấy hộ nước cho mẹ này. Ôi, mẹ quên ngoan quá. Ấy da, lấy giấy cho mẹ nữa này. Trời ơi, hiểu chuyện quá. Con giỏi lắm. Ui trời ơi, bỏ rác cho mẹ nữa. Ây, đáng yêu quá. Phi trái mang giấy để lại chỗ cũ cho mẹ này. Ôi, mẹ cảm ơn. Ôi, ngoan, con trai ngoan à.